Biệt đội X6, một chương trình truyền hình thực tế hành động, đối kháng, tương tác và hài hước. Bao gồm 5 thành viên cố định là 5 nghệ sĩ với những cá tính, thế mạnh khác nhau, cùng một nghệ sĩ khách mời đặc biệt cho mỗi hành trình. Họ được chia thành các đội và cùng nhau thi đấu đối kháng, thực hiện các thử thách mà ekip sản xuất đưa ra. Để tìm đội chiến thắng, trong 6 thành viên của biệt đội X6 sẽ có một nhân vật là nhân tố X bí ẩn. Khó khăn cho mỗi thành viên lại nhân đôi khi vừa phải trở thành người chiến thắng, vừa phải lật đẩy được nhân vật X này. Hãy tập hợp các thành viên. Cái này là anh đóng góp cho tất cả các bạn để giúp đỡ những cái việc Tết trong cuộc sống. Nhỏ, nhỏ, ăn chai nước rồi. Lại đây, tự phục vụ. Nhỏ. Ủa bán nước mà. Tập hợp đi nè. Thổ còi hả? Làm đội trưởng à. Hello đội trưởng. Nè, Sao? bạn là hên á. Tại vì số trước á, bạn là người rất là người hùng á, hiểu không? Không có vạch mặt coi như là người trong đội mình á. Kiểu như là ăn ở có đức thì mới được chứ. Chứ không nó lẽ đội trưởng là chị mới đúng. Trời ơi. Đúng không? Làm nhiều rồi, để cho đàn em nó làm đi. Đúng rồi, hôm nay em làm lần thứ 2 rồi, em cũng có làm lần rồi chứ bộ. Thì chị làm cả chục lần rồi. Chị cũng mới có 2 lần chứ nhiêu. Phải không? Đáng lẽ chị làm mới đúng á, rồi tập trước chị quá hay luôn, nhưng mà không, công nhận là em cũng được. Chị tới đầu tiên đó, được thưởng gì không? Chị sẽ được thưởng. Những người tới sau em sẽ phạt. Nhớ rồi. Em chùi tới là rách mặt luôn. Lo vài chuyện kìa, đội trưởng. Nó lo lên vài chuyện đó. Nè, lên xe rồi đúng không? Bà nói được, tập vừa rồi là dễ mặt đội trưởng ghê gớm lắm, đội trưởng phải phạt. Cảm ơn. Nặng bạn đó cho em. Cảm ơn. Đi vô. Đi vô. Hồi nãy tôi thấy đứng trước mặt tôi có 1 mét thôi. Mà tôi thổi phù vỏ luôn, không bước vô là sao. Đó, mọi người ơi, cho mình cái búa đi. Dạ mấy bé cho. Cho mình xin cây roi cứng to. Búa đi. Trời ơi, kem ăn xin luôn. Không phải, mấy bé chuẩn bị lên xe rồi, không cầm theo kem được thì em cầm. Lan Trinh đâu rồi? Dễ sợ. Đội trưởng. Anh Trinh ra lấy roi cho đội trưởng kìa. Dạ, đội trưởng. Roi là đội trưởng. Em biết có bị sự cố về quần áo. Trời ơi, mình là một cái khách mời, một nghệ sĩ xinh đẹp đi ra ngoài đường mà để bị sự cố là Áo quá mới chưa khui nút. Phụ nữ phải kín đáo, không hơi dễ bị lộ hàng. Cái tội là tội người này nè. Đứng trước mặt tôi có 1 mét thôi, cầm cái cà lem ăn nãy giờ tôi thổi phù mỡ mà không vô, cho nên đây nằm sắp xuống. Ủa khoan xí, mình đã có mặt ngay tại. Nằm Ủa? hoài xuống. Đó. Đây nè, hôm nay tôi là đội trưởng, nằm sắp xuống. Phải. Đúng, dạo này tôi ghét may kinh khủng. Ủa, quá dữ luôn. nghe cái tiếng bụng cho. Khoan, cái vụ này không có ổn. Rồi thôi đứng dậy đi, giờ không Đứng ổn thì dậy. đứng dậy đi. Có nhiều tin nhắn tới rồi. Nhận diện khách mời, đội trưởng sẽ cho các thành viên xem 5 tấm hình gợi ý. Khách mời của chương trình hôm nay là một người trong số họ. Sau đó 4 người sẽ bị bịt mắt, sờ và đoán. Mỗi thành viên sẽ được một bộ phận. Sau đó các bạn có quyền yêu cầu khách mời hát để nhận ra giọng. Mỗi người chỉ được đưa một đáp án một lần. Nếu đoán trúng, thành viên đó được cùng đội với khách mời. Hết. Để từ từ. Người thứ nhất có hình là Will. Người thứ hai là Vũ Cát Tường. Người thứ ba là Gil Lê. Người thứ tư là có thể là Trọng Hiếu Idol. Và người cuối cùng nữa là Hot Boy Lê Trần. Mọi người nhớ nha. Bây giờ đầu tiên là người lớn tuổi nhất ở đây là chị Tường, sẽ được sờ từ cái đầu xuống cái cổ. Người thứ hai cũng là con gái dễ sờ luôn là Lan Trinh, từ cái cổ xuống tới cái eo, cái bụng. Ê, không lẽ hai ông này sờ dưới? Người thứ ba thì là Pedro, sẽ sờ từ phía dây sợi cái bông. Còn người chỉ được cái cầm giò là Mây. Cái bộ phận gì sao? Sao không ai được? Kỳ vậy? Thôi cho bác
sờ đầu đi, còn hai người con gái là sờ bộ phận nhạy cảm. Đúng rồi, thí dụ mà là có là nam thì bà Tường bà cũng quen rồi. Rồi ok. Rồi xong tôi đi đây. Cho mình nghe nha, hiểu không? Trời ơi. Đọc tên. Nhớ ai đâu. À, có Ghiu Lê nè. Ghiu Lê phải không? Ghiu Lê. Là Rồi gái Ghiu. đúng không? Với lại là Bi nè. Bi Trà. Ủa? Là bị lừa rồi, 5 người mà chương trình đưa ra không phải là anh không? Rồi, khách mời đã tới rồi mọi người. Sao đâu? Đỡ Rồi, ra đứng giùm lên, cái đứng coi. lên. Đâu rồi? Đàn ông hay đàn bà vậy? Có đâu là đàn ông rồi, có đâu là đàn ông rồi. Đàn ông rồi, Rồi phán luôn. Anh chồng Hiếu. Hả? Ây da. Bà cho hả? Chợt tới em chị, cái ngực. Rồi, cái ngực. Là chị mà. Chị là Không, mông, ngực chị chị là là mông. Chị là nguyên bộ phận từ trên từ thắt eo trở xuống. Hết chưa? Vô. Bê chân. Phải không? Trời ơi, không phải đi. Tiếp. Chị vô. Xuống với chị. Đó. Rồi. Chị. Bộ phận gì ở trên chị? Chị ở trên. Ủa đó là bên đâu? Thì đúng rồi, chị thờ coi đàn ông đàn bà. Hết thời gian. Rồi chị ra. Ai? Chị nhớ tên đã. Trời ơi, hai nữ rồi. Hai nữ là không có phải rồi. À, còn bạn nữa, bạn Bà này con gì? Anh nói chị nói ai? 6 năm. đúng rồi đó, bạn Mê Trần gì đó. Quay đốt mông ra một phát. Bê chân xong chị đi. Trời Lại đất đây, ơi. lại đây. Kêu chị Mê Trần, 365. Em nói bê chân rồi em thì em mới nói chị là Will mà chị mới trả lời. Rồi, từ từ Em biết nói mà 365 phải chị thời nói chân về 365. chân đâu. Trời sao cổ chân bự quá vậy? Thấy bàn chân lớn quá vậy? Bàn chân 24 tới 25 cm. Vậy đó hả? Dòng cổ chân cũng bự. Em nghĩ đâu vậy đâu. Về thể thao. Em đồng hiếu thật luôn. Rồi bắp chân chắc ghê luôn á. Có khi em trúng Bắp chân vô. Hết thời gian. ban chương trình. Ai? Ai? Ủa nãy giờ đoán 3 nam là mà hết 2 nam rồi hả? Mình đoán người này phải là nam thôi, mà 2 nam kia không phải là vậy, chắc là Will. Đây này. Nằm xuống luôn. Ủa, không phải luôn hả? Nằm xuống. Gì kỳ vậy? Nằm xuống. Ủa? Mình đoán... Ui da! Ai? Không ai có thể đoán được khách mời. Mình sẽ có một cơ hội nữa. Còn chị Cát Tường, Ba Dô với Mây có thể yêu cầu khách mời hát bất kỳ một bài nào. Hát 3 lần mỗi người một bài. Anh hát bài Hai Cô Tiên đi anh. Hai cô tiên. Giờ yên tiên, 2 cô tiên là 2 cô tiên. Tôi vẫn quả quyết là anh chồng Hiếu. Ây da. Chị Cát Tường. Học rap đi anh. Soi buồn đẹp lắm, soi buồn ơi, soi buồn rồi. Sao ai thiệt á? Rồi giờ mà nhiều khi đoán Vũ Cát Tường cái là chết luôn à. Ai cũng gặp cái tên này không bao giờ Vũ Cát Tường gặp bóng tránh à. Nhiều khi người ta- cái này giọng đàn ông. Nhiều khi người ta bẻ giọng sao? Mẹ gì Bẻ Hết gì bẻ, chưa? bẻ. Nãy bà đoán Bê Trần đó. Mê Trần trật luôn. Bê Trần là nói giọng quắc. Kêu hát bài nữa đi, kêu hát bài nữa là biết liền. Hát bài tóc hát đi anh. Nữ cao luôn á. Dạ cũng có thể. Thua. Trời ơi, tôi đoán ca sĩ Thiên Vương cho tụi Quýnh luôn. Thôi chị đưa cái bộ phận nào ra, chị muốn bị quýnh em quýnh luôn nè. Mua cái đọc rap mà không chịu đọc gạt tôi ha. Chào anh. Chơi mà chơi gạt chứ. Ồ. Chứ còn gạt mình. Em không ngờ anh đơ như vậy á. Rồi sao nghĩ cái này của Bê Trần vậy? Thì á, cho tụi em là 5 người. Chỉ có trong 5 người này thôi. Chứ nếu mà chọn không thì em nghĩ là trong cái showbiz Việt Nam này mà đơ như vậy là Nói anh thiệt tính đạt hồi nãy mà rồi. tôi sờ được cái chiều cao nữa là khác liền. Tôi loại bỏ hết tất cả những khách mời này. Không ngờ trên cơ thể mình có nhiều bộ phận của người khác quá. Phải về kiểm tra. Đáng lẽ mà hồi nãy em rờ được cái đầu anh là em nhiều khi em đoán rồi. Cả mọi người đều thua hết là Rồi lúc đây anh dẫn chọn. cho nó nhanh nè. Rồi. Dạ thưa anh sẽ chọn 2 người. Em xin giới thiệu lại một loạt những đặc tính. Lan Trinh, thông minh, nhanh nhẹn, hay phản bội.
Nhưng mà phải bự cũng cưới thôi, vậy là thua mới thua rồi. Chị Tường thì vô cùng tinh quái với lại nhiều cách lắc léo Hung dữ. trên đề bài. Hung dữ hay chửi đi chị, Em. hay lộn anh. Với ngoại hình của em có thể làm mọi thứ anh đưa anh cần. Đó, Ôi trời ơi, quả kìa. Em cũng sẽ làm mọi thứ anh cần. bạn này đấy rất là hố cho nên là tư duy rất là chậm. Tất cả những cái thử thách của chương trình đều là người tới sau cùng hết. Bây giờ đây là lúc anh đưa ra quyết định chọn ai về đời của mình. Để họ trời coi. Hãy đồng tiền lên. Trời ơi. Đó, đâu bí quyết là sao trời. Rồi sao nữa? Mặt ni lông với lại cái mặt đun lót. Người ta Việt Nam ta chơi vậy mình. Rồi vậy rồi sao? Dạ em chọn đúng lớp. Đun lót phải không? Trời ơi. Đúng không? Đừng lớp như vậy. Ủa không chọn chúng hết hả? Tiếp đi. Đi đâu? Rồi qua bên kia. Cái này Qua là đây tôi cưng. rồi. Rồi, chị Tường. Đi không? Qua đây. Ni lông. Anh em nghĩ anh nên Bây lấy giờ đi. là Hai nam. Đó, đừng lấy bạn này, lấy bạn này đi. Bạn này trời ơi, chậm lát. Nhưng mà anh thương em, anh cứu em chứ em về đội này em bị hành hạ. Hương là một hồi bị hại. Anh làm tiếp đi. làm luôn. Đi tôi ni lông bạn lên lớp nha. Đi lòng đường lớp rồi cũng được. Ni lông đun lót. Lông lớp đi. Để tùy ông trời rồi đó. Ông trời có nè. Ba em đi bên đó. Đi không, đi không. Đúng lớp. Định lớp, định lớp. Rồi qua kia. Dân giác nó lại bạn mày. Lại bạn cứu bạn mày. Gì vậy chạy? Thắng đầu. Em đâu tới mức đó. Phân chia ranh giới liền. Nhiệm vụ 1. Cải trang. Thi đấu 2 hiệp, mỗi hiệp tối đa 15 phút. Trong mỗi hiệp sẽ có một đội làm vai trò của đội bảo vệ, quan sát và phát hiện đội đối phương sẽ cải trang hoặc trà trộn vào đám đông khách hàng vượt qua cánh cổng của chương trình biệt đội 6. Mỗi thành viên vào được khu vực quy định an toàn không bị phát hiện sẽ được 5 điểm. Mỗi người chỉ có một cơ hội gọi tên với mỗi thành viên đối phương. Chỉ được gọi một người thôi. Viết một cái là kêu liền, ví dụ tên nào là Lan Trinh nè. Ưu tiên cho khách mời có quyền quyết định là ai Nói chung sẽ là trước hay sau. Bắt Không, mình bắt trước đi. bắt trước Bắt không? trước. Mình bắt trước. Ok. Cải trang trước đi. Rồi. Cái rổ đây đó. Rồi một người sẽ vô, một người sẽ lấy đồ bịch nó lại, một người sẽ đẩy, một người sẽ ngồi vô cái thùng hàng. Là mình kiếm cái gì mình bịch nó lại thì người ta không thể thấy. Chỉ có một người xác suất là ví dụ Pedro bị bắt là chắc chắn mà Thanh với Lan Trinh sẽ lọt qua. Rồi mình có 10 điểm. Cô cho con mượn cái áo này chút được không? Em hóa trang chút tí em ra trả chị. Thấy là cỡ nhiêu? Khoảng 10 phút. Đủ thế không? Đúng thế luôn, VAT. Bạn này hát cho chị nghe một bài. Ok, nhảy luôn nha. Nhảy luôn nha. Dạ. Nhưng mà bây giờ phải nhờ mấy em đó cùng đẩy xe vô luôn. Đấy, để tôi nhờ cho. Bắt đầu rồi đó nha. Mà mình đang đi đâu vậy? Chưa đi đâu hết. Mazzo đang tiến vô cửa chính đó nha. Coi chừng nó nghi binh đó. Mazzo mới vô thăm dò thôi nó đi ra rồi. Bà lên đây luôn vậy không? Giờ sao? Thật sự là khi mà mình nhìn á, vô một cái là 3 cặp mắt nó dồn về hết rồi. Cho nên là phải chót lọt được một người. Bây giờ vậy thì nói hai chị đó đẩy hai xe này mà trong đó có em ở chổng một người. Bây giờ Rồi nằm nhờ xuống chị đi. đó đi. Em. Chị gái chị qua bên kia giùm em cái. Bây giờ em giúp chị nha, em đẩy cái xe này đi qua chót lọt bên kia giùm chị. Bà úp xuống đi, tôi ngụy trang cho bà, úp đi. Đi theo phía sau cái chị áo Em xanh. biết á. rồi. Đi theo Em phía đẩy sau lại, chị áo xanh. em đẩy nó lại luôn. Coi chừng nó giả gái gì. Có thấy gì không? Không, cửa đó đâu có vô. Nghe nè, anh sẽ đánh lạc hướng bằng cách anh sẽ đứng cứ nhìn để mọi người tập trung về phía anh. Trong khi đó 3 cái xe này cứ đẩy vô bình thường nha. Bắt vô em nghĩ nó sẽ không vô đâu, nhưng mà nó sẽ đứng nhau để cho mình chú ý và hai người kia sẽ luồn vô. Mình chú ý cái đó. Mazzo là coi như nghi binh á. Mazzo lại lấp ló, chuẩn bị có đứa nào vô. Coi trong mấy xe hàng kìa quý vị. Có mấy thùng hàng nào khả nghi luôn.
Nó núp rồi kìa. Tôi biết trong mấy thùng hàng mà. Lạng Ghé qua trên đường rồi. thùng hàng là em không thấy rồi đó, ở trên phải nhìn. Rồi, bây giờ Thanh ơi, bây giờ Đâu quá. huy động được càng nhiều người càng tốt. Mấy em có thể giúp anh chút xíu được không? Có những người bạn ở đây đều là bạn của tụi em hả? Tụi em đi. Bắt đô lạng qua lạng lại. Tại vì Đây, hai bắt đầu đứng nha, bắt đầu bây đứng. giờ đứng nha. Em sát vô che các bạn phải vô chị. Từ từ nha, từ từ nha, từ từ nha, từ từ nha. Ở bên trái, lắp bên đây nè. Kìa, một người đang vô trong cái thùng. Cái thùng. Còn 2 viên đạn kêu luôn, cái nào cũng trúng á. Bắt vô, bắt. Tiến Thanh, bắt vô. Sao chạy lẹ quá. Chị nghĩ nè, nãy nó đâu rồi, còn thằng ấy đâu, lúc nào cũng chậm hơn người ta. Chị nghĩ bây giờ nè, cái phương án á là bây giờ á 3 người vô một lượt, nó sẽ không, nó bị rối như lúc nãy. Không, bây giờ nó 3 người vô một lượt mà mình chơi nè. Chị nghĩ là nên đổi đồ, nên thay đồ cho nhau. Đi đi. Cái này không có kêu ẩu được đâu. Chị thấy giống em chưa? Người được rồi, cái này là tương đối giống rồi nè. Nhờ với ẹt à, một chút xíu nữa á, một chút xíu nữa khi mà tụi chị 1, 2, 3 chị tràn vô á, là mấy em đi tràn vô, mấy em đi từ từ tràn để chị núp sao mấy người em, chị chỉ cần đi qua được cái cánh cửa có mấy người đó đang canh là chị thắng. Chị tràn qua. Ồ. Trời ơi, chị Cát Tường, chị lắm luôn. Em đừng có la chị Cát Tường, người ta biết tên chị sao. Chị Như Ý. Ừ. Em chị đổi giày đi qua khỏi cái cánh cửa đó đi. Trò chơi là vậy. Em đội cái nón này vô nè. Đúng rồi, em giả chị đi. Đúng rồi, bé này giả chị được đó. Em. Dạ, bây giờ em sẽ vô cái Đây gì đây? đẩy. Một mình em chui vô xe đẩy. Rồi. Anh sẽ chỉ cái hướng là em đẩy sát lên. Em đẩy trái xong. giùm anh. Đẩy sát bên trái nha. Đẩy sát bên trái. Khoan, nhưng mà từ từ. Em đi trước hả? Khoan, lấy cái khoan, che cái quần em lại luôn. Núp vô. Núp rồi, Nguyên bán đi. Đi xong rồi quay lại chỗ này nha. Đi qua khỏi bên đó. Anh ráng nhìn đi. Đi xa xa ra em. Đi qua bên trái nha, đi qua bên trái. Rồi, ta vô Đi đó. qua bên trái ta vô tắt đó. rồi. Ra bên trái luôn, đi sau đi. Chạy nhanh lên, chạy nhanh lên, chạy nhanh lên. Hai cân. Bây giờ nè, đẩy cái bảng cái xe Mitsu đó vô đi. Chị đứng lên, chị lòi cái chân ra, cái chân chị đã đổi dài rồi. Nhưng mà ai sẽ đẩy? Nhờ một người đẩy. Bây giờ đứng vậy thôi, bây giờ Không đứng để vậy chân thôi. ra biết. Chân đâu có biết ai, chân đổi dài rồi. Đi binh tiếp. Giờ cho một người nữa. Rồi bây giờ Cho một cặp nữa đẩy vô. mày đẩy chị vô. Chị đứng vậy nè, mày che lại chùm lại đẩy chị vô, nó đánh mày chị thoát. Thắng nó rồi. Đúng rồi, mày chùm đi, chùm đây. Mày đẩy vào, mày chùm kính mít lại cho anh. Chùm luôn. Và nhờ mọi người che. Đi xung quanh. Khoan nhưng mà hồi Em cứ cho người ta kêu tên em để chị này thoát, em hiểu không? nhưng mà vẫn còn 2 người nữa, vẫn có thể kêu vừa tên May vừa tên Cát Tường, họ biết chiêu mình sai rồi. Nhưng mà họ không có nghĩ 2 người đi vô một lượt. Y như nãy nha, đi sàn sàn xung quanh cái bảng này giùm chị vô một lần nữa là xong rồi đó, chị thoát là được rồi. Không, vậy thì chiêu cũ luôn. Chui vô đây, chị chui vô đây. Em sẽ đẩy cái này, một bạn giả bộ đẩy này, chị chui vô lại đi. Vô. Chùm lên cho anh. Chùm lên. Còn 7 phút. Chùm cho anh. Tôi cho lộ em để người này thoát. Cái này đi trước và cái này đi sau. Nhưng mà em sẽ đi ngay phía sau luôn đúng không? Ngay phía sau luôn. Em á, em đứng em che cái chỗ xi thanh đó, cái đó. Em đứng xà rần ngay cái bảng đó luôn để người ta không nhìn thấy luôn. Lâu quá vậy. Lên. Có người vô kìa. Let's go. Tường. Cát Tường. Hello. Trời ơi, một chiêu không thể nào chơi 2 lần được đâu chị à. Đợi người cuối nữa kìa, bắn luôn đi. Ai còn bà đạn bắn đi. Mày đây nè. Kêu rồi. Sao kêu 2 người đi vô một lượt mà. Đi vô người cái đứng với nhau kìa. Tôi cho lộ em để người này thoát.
Cái này đi trước và cái này đi sau. Nhưng mà em sẽ đi ngay phía sau luôn đúng không? Ngay phía sau luôn. Em bị kẹt lại cái chỗ phải. Em nói rồi, em nói anh rồi. Cảm ơn. Em Hai nói cứ rồi, bao một giờ chiêu nghe đừng có lời chơi chị hai lần. Tại đâu chơi 2 lần, cái này chiêu khác mà anh kia đi sai. Vòng này hai đội huề Ê nhau. nhau, 5 đều. cả mọi binh pháp đều bị quá giải dưới bàn tay, thần thông biến hóa của mày. Thử thách là chơi nhảy dây. Dây này ngắn lắm, không chơi nhảy dây được. Mỗi đội đưa tiếp 2 cái bịt. Rồi lại bịt mắt. Cái này là buộc tụi mình lại với nhau. Rồi mình sẽ đi shopping. Hai người còn lại bị mù, còn một người dẫn đường đi mua đồ đúng không? Thời gian 15 phút. 1 là tìm mua được món đồ kích thước nhỏ nhất. Và 2 là món đồ có kích thước lớn nhất. Đội nào có món đồ nhỏ hơn thì đội ấy được 3 điểm. Đội nào có món đồ lớn hơn là phần sau cũng được 3 điểm. Kích thước lớn nhất thì các bạn có thể điêu giá, hỏi đàm phán với người ta và chụp hình lên cái món đồ. Chưa? Mới đi vòng mới biết được. Từ từ từ. Giữ vai đi, giữ vai đâu rồi? Đi đâu theo rồi? Rồi, Đó. người trước định vai người sau. Từ ha. Không thấy đường ha, từ từ ha. Chị, cho em hỏi chị có cây kim không? Cây kim, cái nút áo á. Nút áo không có phải không? Rồi em biết chỗ rồi. Phải vô cái chỗ bán trang sức. Cái trang sức có chứ. Chị bán đồ đúng không? Em đố chị có cái nút áo. Dịnh đây nè. Ừ. Cái nút này trị giá 1.000. Em nợ chị 1.000. Chút nữa em sẽ quay lại trả nếu như em tìm được vật nhỏ hơn. Cái này giống đi ăn xin quá. Giờ vô hỏi có món nào 10.000 đổ lại. Cái khu nào bán đồ rẻ? Khu bán đồ rẻ là phải vô cái khu mà gửi đồ ở ngoài á, gửi hành lý ở ngoài á, hiểu ý chị nói không? Đồ mà có giá trị dưới 10.000 đồng. Đang đi vô đâu vậy? Dịnh Lan Trinh thôi, đừng có dịnh nhiều. Tôi dắt đi cho cứ đi thẳng thôi. Tôi né người cho mà lo không. Trong quá trình đi này mình có thể nhìn cái đồ mắc tiền nhất luôn. Cái đồ bự nhất á, hiểu không? Để chị coi. 10.000. Ở đây là không có cái gì 10.000 rồi đó. Diện kẹo. Mình phải vô những cái Kẹo dừa, kẹo gì? Trái ớt được không? Trái ớt hả? Trái ớt là nó không phải món đồ em ơi, nó đồ ăn. Rồi đi nhanh thẳng một đường rất là xa. Đi dấp té chưa? Không có té đâu, đi thẳng đi đường trống trơn à. Đi Đúng nhanh. phải không? Trống trơn. Bự nhất là cái mền. Tôi nghĩ là cái mền, vô lấy cái mền. Ở đây là lớp đen người ta có bán. Có mền, có chăn ga gối nệm đó. Vậy Ở ngay ngoài cửa. Nè, vậy chụp cái giường nha. Rồi quẹo trái nha. Quẹo trái. Rồi mua không được hạt tiêu chơi hạt muối. Qua đây hạt gạo luôn. Hạt gạo đi, hạt gạo đi. Đội bên kia có ở đây không? Nếp nè, 2.900. Mình mua một hạt thôi. Được chưa? Đó không? Đâu. Người ta có chịu bán không? Mua giá 10.000 luôn. Cái gì mua giá 10.000 dữ vậy? Ông khùng quá. 2.900 ký phải không? Còn 1 lạng. Lấy 1 lạng. Em lấy sao cũng được, miễn sao là đúng cái giá khoảng 10.000 được rồi. Gạo tấm á. Rồi lấy gạo tấm này anh ơi. Gạo tấm 1 ký 13.000 cái gì? Trời nhỏ thích dọc gạo lắm. Em chỉ có 10.000 thôi, lấy em nửa ký. Hết hồn chưa? Cái này nhỏ bằng một tinh thể muối. Không có cảm giác trên đây luôn á, lấy chưa? Thiệt luôn á, hay ha. Đâu, đưa chưa vậy? Bây giờ? Chưa, người ta chưa có đưa. Đây nè ba. Không có cảm giác trên đây. Không có cảm giác trên đây thề luôn hả? Tại vì nó chưa bỏ lên. Rồi đi. Đi bà con. Trời, cái này nhỏ lắm. Một món đồ đang dòm một cục pin. Một cục pin nó đâu có nhỏ. Có. Cái gì? Cục pin đồng hồ nhỏ gì? Ở đâu bán cái cục pin đồng hồ? Hỏi chỗ bán pin đồng hồ đi. Dính đó, không được, phải dính theo rồi. Hỏi chỗ bán pin đồng hồ. Không có bán pin đồng hồ đâu, đây pin không à. Có. Không, cái này pin. Em ơi, mình có bán pin đồng hồ không? Cái cục pin nhỏ xíu tròn á. Đâu em? Mình có quyền điêu giá nha. Ở đây siêu thị mà điêu giá cái gì? Vừa. Không có em ơi, nó bán để nguyên hộp 60 mấy, 100 mấy không mà, nó để bán giá mà. Đây siêu thị mà. Không, nhìn không có thấy rồi. Có rồi. Có rồi, nhỏ nhất rồi.
một cái đôi bông, một cái chiếc bông tai. Ừ, bông tai nè. Em có bạn bán cái gì nhỏ xíu. Cái này bao nhiêu vậy em? Giờ chị mua một cái 10.000 được không em? Bán đi, Chị bán mua một nhanh cái là 10.000 chị cho đi. chị cho mua cái này nhỏ xíu. Cái nào nhỏ nhất em còn cái nào nhỏ hơn cái này nữa không? Tí xíu có hạt châu, hạt bẹt này cưng có bán không? Đây nè, cái này nhỏ hơn nè cưng. Cái nào 10.000 không anh? 10.000 thôi. Đó, đúng rồi, một cái 10.000. Rồi để hỏi. Chị cho em hỏi chỗ bán chăn ga gối đệm hả chị? Dạ, cảm ơn chị. Có máy lạnh là bự nhất đó. Có mấy cái máy lạnh đứng đó, hiểu không? Không, mấy là được cũng được. Hỏi chỗ bán giường chiếu đâu đi. Giường, ở đây tới đây, giường. Xin cảm ơn quý khách, có giường. À, Hộ lớn nhất của em là nhiêu? Ở đây chỉ có 1m6. 6 2 mét hả em? Dạ. Rồi là nhỏ. Bao nhiêu vậy em? 6 x 2 mét. 6 2 mét cũng to rồi. Không. Chị lấy giùm em đi, em đang nghỉ chị luôn. Em dặn chị rồi, tí thôi chị bỏ lấy giùm em cho đi. Bỏ người theo. vô gia cư giùm em cũng được Bỏ giùm nha. em. Dạ. Rồi em cảm ơn chị. Bây giờ mình cũng đủ thời gian di chuyển đó nữa, nên mình ra ngồi nghỉ khỏe đi. Em trai mua kem đâu vậy cưng? Mua giùm chị 3 cây kem được không? Em gửi mấy anh 3.000. Dạ tiền coi như em mua quả đi cầu này. Em mua rồi nha. Cảm ơn cưng nha. Dạ, cảm ơn. Đây. Tôi lấy không? Đó. Và bây giờ đội chiến thắng được thưởng 3 cây kem. Dạ, cảm ơn em. Với giá 10.000. 10.000 đã mua 3 cây kem ăn. Cảm ơn em nha. Ủa là sao? Vậy sao đi một vòng không mua được gì? Ba đứa quyết định mua 3 cây kem ăn. Ủa rồi chị mua cái gì? 3 cây kem ăn. Ủa cái nhỏ nhất là cái gì? Là 3 cây kem. Món nhỏ nhất của tụi em là một hạt gạo. Hạt gạo là người ta. Ủa gạo đâu có bán đâu, đâu mua. Bán một bịch chứ không phải là bán một. Nhưng mà em có phiếu. Em có phiếu mà. 001 tấm thơm. Gạo người ta không bán một, Nhưng mà bán một bịch. Nè 001 tấm thơm, hóa đơn ghi. Cái gì? Vậy thì đây là tấm thơm. Là một bịch. Số lượng 0,530 của ký gạo. 0,530 kg đâu. Đó. Không có ký. Đơn giản là 0,530 là 1 hạt. Nếu vậy tôi mua một cái hộp tiêu. Chính nè. Miếng tiêu. Đúng rồi, tại sao chị không mua? Không kìa, không được. Một món đồ. Món đồ nha. Nên nhớ là một món đồ. Không có coi nó là một món đồ. Dạ bây giờ xin mời hãy cho xem món đồ nhỏ nhất của đội mình. Giờ nhìn trên người anh cái gì nhỏ nhất? Cái gì nhỏ nhất trên người ạ? Cái gì? Là đồ ăn cũng nhỏ. Wow, vậy à. Dám nói hạt bụi lắm nè. Đừng có, tao mua đàng hoàng. Dám nói nút áo lắm nè. Không. Im đi. Tụi em thấy đâu. Đúng rồi. Cái gì nhỏ nhất? Thả thòn á. Con thấy cái gì trên người chúng này nhỏ nhất không con? Bông tai. Đâu? Con biết luôn trời. Rồi, ông ta là thấy nhỏ không? Hóa đơn đâu? Nè, mua bán không cần hóa đơn. Ủa ai bán vậy? Máy quay phim quay lại người ta bán. Tụi em làm việc rất là có tâm. Tâm gì? Đây có hóa đơn em chứng minh chị cãi vậy cho nên tụi em bắt phải hóa đơn ra. yêu cầu là mua cái món đồ nhỏ, mua phải có hóa đơn thì độ hóa đơn đồ bán rồi. Có đơn nào? Không có đơn. Tới đây là em có 3 điểm. Bây giờ mời đội chiến thắng cho xem món đồ to nhất. Đây, em suy nghĩ cái gì đó cao siêu. Và nó, tụi em mua quả địa cầu. Thế giới là to nhất, cho nên không có gì to mà quả địa cầu. Đây. Cái này luôn. Cái địa cầu là đầu tiên vô. Vô là tính rồi. Nhưng mà nó chỉ là mô hình thôi. Là mô hình thôi. Quả địa Đây cầu. không có lượt. Nó không phải là một cái tấm nệm. Nè nha. 16 2 dài mét. 2 mét, giá bán 11 triệu, có giảm giá 10%. Xin giới thiệu với chị, cái giường của em tới 2m3 lận. Giường thì bự dữ nè. Bên đây em đã hỏi kích thước nhân viên. Kích thước của chiếc ra này là 2m, 2m3. Cái ra chứ không phải cái giường hả? Cái ra. Cái gì ra? Mình tính thể tích mà. Có hỏi cái ra dày bao nhiêu không? Da dày nhiêu em? Cái ra này. Cái tấm nệm của bạn đó, bạn trải ra nó to, nhưng mà nó không nhánh hà. Mà xếp lại, còn cái tấm nệm của tôi nó bự chà bái nè. Xin lỗi nha, ngang 16 nè, dài 2 mét nha. Rồi bề dày là ha. Mà nó thích đôi co nữa. Mệt quá. Mệt quá. Vấn đề là câu trả lời sẽ thuộc về ban tổ chức. Rồi, vậy đi. Thống nhất hai đội là hòa nhau. Và bây giờ, xin trân trọng thông báo sau vòng thi này thì hai đội lại hẹn nhau. Mỗi đội có được 8 điểm. Trong thời gian tối đa 20 phút, hai đội sẽ
thường xuyên tuyên truyền thông tin để lấy các món đồ vật theo nhu cầu như sau. Mỗi đội được quy định 5 món đồ. Thành viên thứ nhất bị bịt mắt được sờ vào món đồ, sau đó miêu tả lại cho người thứ hai bằng ngôn ngữ cơ thể. Người thứ hai tiếp tục miêu tả ngôn ngữ cơ thể cho người thứ ba để người thứ ba đi lấy món đồ đó. Mỗi món đồ lấy đúng của đội mình 2 điểm. Hay quá trời ơi, trò này là đội kia thua vì có may. Cái trái này phải chỉ Không, em sẽ... anh nè, trước tiên là điêu cái bàn này phải diễn tả là cái là phải ăn cái đã. Ví dụ trái bom này. Đó, đó. Cái lê thì em lê Lê hết đó, được vậy, được chưa? Bạn đi bên kia đội kia bạn quá, bên này không bạn gì hết. Bây giờ á, Sĩ Thanh ấy đi. Sĩ Thanh bịt mắt đi. Đáng lắm, mình đâu biết mà người trước đưa cái gì đâu, mình nói tổng hờ ra hết vậy thôi. Thổi ra cái bong bóng, đúng rồi, nó ví dụ vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với trò chơi tam sao các bạn. Mỗi lượt một món đồ lấy trúng sẽ được 2 điểm. Và đội Cát Tường sẽ cử bạn Tiến Đạt là cái người sẽ bị bịt mắt và chọn đồ. Bạn đẹp trai cao to này sẽ đứng vị trí thứ nhì. Và Tường sẽ đứng vị trí cuối cùng. Và bên đây thì Sĩ Thanh sẽ là người miêu tả đầu tiên. Người thứ hai là Bác Dô và cuối cùng là An Trinh. Rồi. Và có lẽ lúc này chúng ta nên xỉm xầm đi. Ai là người thi đấu trước? 1, 2, 3. Xong. Ôi trời ơi. Chị bán trước đi. Ê, cái này đứng nguy hiểm nha, nhìn vô gương có thể thấy được bên kia Xong nha. chưa? Xong giờ đi ra mở mắt ra kia đúng không? Gan quá mày à. Cưng! Cưng! Quay lại đi. Biết rồi đó. Không tả vậy mà không biết nữa thôi á. Không biết diễn tả đúng không? Em nói cái khả năng của bạn May nó có hạn mà. Khi Ủa là... Ê, quay bên kia. rồi tả đi. Nãy đúng cái dự tính của mấy bạn rồi đó. Cô không biết. Thấy chưa? Mấy cái người này giờ tả cái gì? Hết bưởi rồi chứ còn cam thôi.
Ok. Em biết là bạn quay nó không bị tả được cho anh coi. Ông tả khó quá, ông không hiểu gì hết á. Chưa? Cái tả nó chùi ngượng quá. Thấy cái gì bự nhất thì cái gì bự. Chúng ta khu vực. Sau 5 vòng thi thì hai đội vẫn huề nhau. Bởi vì trò chơi này quá dễ. Đúng rồi. Nên bây giờ chúng ta cần phải có xin ban tổ chức một cái trò chơi gì phụ để quyết định thắng thua. Tiên trong chương trình biệt đội thứ 6 mà Quê, có quê, trường quê. hợp là hòa. Quê đến phút cuối cùng. Rồi, tin nhắn đã đến. Bây giờ hai đội sẽ thi phụ như sau. Hai đội sẽ kết thành cụm tượng, 3 người chỉ có 2 chân đứng dưới đất. Đội nào chịu đựng lâu hơn sẽ thắng. Thời gian bàn luận 2 phút, sau đó bắt đầu. Người đàn ông lận. 2 phút. 3 người mà 2 nhân, trong khi nãy giờ tụi mình đứng không. Em khỏe, nó khỏe không? Phải không? Tương đối. Dạ em cõng gì? Rồi em đưa một chân lên người anh. Đây, Là vậy hả? đây nè. À rồi sao? Không, rồi. À là vậy đó hả? Dạ. Mà chị chồng chị với người em á. Chấp nhận thua tới giờ mệt quá. Quan sát bên kia đi. Xem có quỷ kế gì. Không, em bắp chân anh đứng nguyên nãy đi. Đây luôn hả? Cố cộng luôn. Lên, lên. Chưa. Rồi. Đây, đây. Bên này nè, chứ bên này Đúng rồi, đây, giữ vô. Đâu mà giờ. Kệ nó đi. Sao phải chịu thôi chứ sao giờ. Cái dấu hiệu bị tụt. Nhìn thấy cái bé hơi bị mỏi á. Cong người xuống. Nhìn đi. Vai lúc lắc cũng là mất thằng bạn. Mày yếu rồi vậy mày. Bởi vì bây giờ nó to quá, nó đỡ này kia. Mình có muốn hít lên đâu, mình muốn hít lên. Em về. Rồi, bạn đứng không chắc vậy, mình hít lên nha. Rồi, được chưa? Mình hít lên nha. Còn nếu em ấy quá em đạp lên chân anh, tại bên đó nó cũng đạp. Rồi, đầu chân bây giờ lắm rồi. Đúng rồi.
Đừng té, đừng té. Không, em đang bị lùi ra sau á, hiểu không? Anh mới kéo về. Đúng rồi. Rồi, ok. Đây Trinh đừng có ngửa ra, đừng có ngửa ra mất cái lần vậy. Thua đi. Không. Tôi đi cho khách mời thắng đi chứ. Đúng rồi, cho khách mời thắng đi làm sao tao quay lại. Lại tao chơi chứ. Tưởng nó mỗi mình báo ăn thua mà sao cả đội cả hai đội đều mắng ăn thua như nhau hả? Ai tiếng nhạc dễ thương, quá dễ thương luôn. Mới để lại Đúng rồi, mới để anh quay lại chứ. nói tôi má ăn thôi mấy người cũng vậy thôi. Phải rồi thua tiếng nhạc không được chơi này nữa là sao? Để anh bắt điệp viên Để bắt cho nó hay. đúng rồi. Anh chậm nha. Ủa, trời ơi. Trời đất ơi, em không ngờ luôn anh Đạt. Ủa? Trời ơi, tôi mới té là bà. Té. Chọt vô cái chỗ hiểm của ông Đạt á. Dương trên nó nhột. Wow, cảm ơn cái chân nó dài hơn. Cái mày nó cũng... Còn em như là thằng lằn đu dây vậy đó. Ơi, đừng. Trinh ơi, Trinh ơi. Mà đổ bên kia là ông đổ qua. Cái gì. Đau rồi vậy. Đứng đi, nó chịu nổi rồi. Không được rồi. Ở xuống không? Chân nó tê rồi. Đội thắng sẽ được thưởng thức bữa ăn đặc biệt tại cửa hàng Horror, mì Ý cá hồi, thăn bò thái lát. Đội thua sẽ phải mặc áo mưa, cộng đội thắng vàng. Ai cõng tôi? Và bây giờ là đến phần quan trọng nhất, đó là phần lật mặt. Trước khi lật mặt thì chúng ta phải bình luận có ai là điệp viên. Và nên nhớ hình phạt lần này, đội thắng sẽ được ngồi ăn, đội thua sẽ được ngồi nhìn và được uống một ly trà đá. Và sau khi đội thắng ăn xong, đội thua sẽ tổng đội thắng xuống xe đi về, còn đội thua thì mặc cái áo mưa đi bộ về nhà. Và bây giờ phần bình luận bắt đầu. Theo như chị nghĩ đó là cái giọng nó giống như nãy, giống như hồi nãy bạn nói, giống như là Kim Đạt nói á, là mình nghi bạn May này, bạn nhiều cái biến động nó lạ lùng á. Nhưng mà giờ mình đội thắng rồi mình mặt bạn mình chế từ cái trò chơi là ột gạo nè, hay bạn lại dùng đi là bạn sẽ thành cái vụ ột gạo bạn cãi chiến thế đó. Em nói nghe cái nhân viên đó, người ta nói là người ta không thể bán hột gạo, cho nên người ta nói người ta sẽ phải ghi vô đây là nửa hạt gạo, nhưng thực chất thì em chỉ mua một hạt. Đúng rồi. Như bạn sẽ thành. Mình dùng phép bài trừ là vì từ trước giờ sau 6 vòng thi thì Sĩ Thanh là người chưa bao giờ làm việc gì. Thì cô nghi May. Tại vì May kỳ lắm. Ở cái phần thi che mắt thì May hình như có một cái ý gì riêng, nhưng mà không thống nhất với đội chị. Cái này đi trước và cái này đi sau. Nhưng mà em sẽ đi ngay phía sau luôn đúng không? Ngay phía sau luôn. Đợi người cuối nữa kìa, bắn luôn đi. Ai còn bà đạn bắn đi. May đi nè. Kêu rồi. Rồi sau đó đội của chị, đúng rồi, lại được ban tổ chức giúp đỡ. Ở đâu tự nhiên ban tổ chức ra cầm cái miếng đi quay lại. Nên em nghĩ là điệp viên là trong đội chị. Tại vì cái khúc đầu á, tụi em là người làm trước mà. Tụi em nhờ đâu có được, không kiếm được một anh thanh niên nào để đỡ cho Basil đi vô luôn. Thì do chị nhờ đỡ. Rồi vậy là em nghe chị Cát Tường. Theo em quan sát và thấy được, điệp viên không phải nằm trong đội của em, mà em nghĩ điệp viên là một trong ba anh chị ngồi trước mặt em. Và em nghĩ có một người mà nãy giờ mọi người không nhắc đó là anh Lý Đạt. Em nghĩ là mọi người sẽ đổ dồn em là điệp viên, tại vì trước giờ em sẽ là chưa là điệp viên. Mà em tiếng là em thấy có gì đó rất là lắc léo. Tại vì lúc đầu á là nghi ông này thì tại ông kỳ lạ thì đúng. Nhưng mà cái vòng thứ hai là tại sao bên kia lại biết được cái mánh là hóa đơn là mình nghi rồi. Mà ba người thì mà lúc đó mình bịt mắt mình đâu biết ai đâu. Còn nếu mà là anh á
thì anh sẽ mở mắt anh đi anh chọn. Anh điệp viên anh phải biết anh mua cái gì rồi. Giai đoạn đó là đâu ai nhìn thấy ai vậy? Vậy không ai ra hết. Đây cũng không thấy, không ai thấy hết. Cái hạt gạo là thấy nghi lắm, tại vì lắc léo rồi kêu đòi tự nhiên cái hóa đơn nó mới lòi ra. Còn bên này mua là cứ nghĩ đinh đinh là có hoa, có trả tiền, có camera quay là chứng minh được rồi. Không, nghi Sĩ Thanh. Rồi. Ủa, nghĩ đằng ghi nẻo được mà không? Chị cho anh Đạt ghi trước đi. Anh đừng theo làm em đang làm cái Thôi. phương án gọi là đổ đồng á. Thôi cũng chơi trò vậy, chơi vậy nhau anh. Em là bữa hôm em bắt nhầm chị, em bắt được chị em cũng do vậy đó. Em thấy hai người kia ghi đó, cái còn người nào chưa ghi cái em ghi vô. Nó lộn nhanh lên. Ở dưới nó Tại không lẽ mà không đủ cái sự thông minh để suy nghĩ ra như gọi là bị ổi hiểu không? đó. Bị ổi đó, cái từ đó là quá nặng, đó là gọi kém thông minh rồi. Vẫn hiểu. Kém thông minh rồi. Bây giờ mời anh Tiến Đạt mở ra. Sĩ Thanh. Sĩ Thanh. Sĩ Thanh. Tiến Đạt. Két quơ. Quơ bạn. Đừng là các từ. Két quơ. Lan Trên. Lan Trinh. Rồi, bị bán đứng rồi. Bán đứng rồi, bị bán Bị đứng bán rồi. đứng rồi. Điệp viên của chúng ta là Khoan, có tóc. Có tóc, có tóc, có tóc. Rồi, nữ rồi, nữ rồi. Không, cái tóc này quen quá à. Em rồi. Từ đầu em đã nói tôi là điệp viên. Bác tổ chức kêu á, Nico phải là người thứ ba. Rồi nếu mà Nico là người thứ ba thì bán là Nico. Đúng không? Lúc mà ba người vô thì em cầm bộ đàm của ban tổ chức và ai đi vô là em nghe. Em cảm thấy hôm nay hai đội đều chơi dốc hết sức, thấy mọi người đều cố gắng thì cái chuyện mà mình thắng thì mình ăn, còn thua cùng nhau chịu. Em cảm thấy cái chuyện đó thì mình cùng một đội. Thôi các bạn cứ ăn đi. Tôi sẽ không Chơi đàng hoàng. Rồi trải qua một ngày thi rất là vất vả và cực nhọc, cái huân chương của X6 này sẽ giao lại cho anh Tiến Đạt và anh Tiến Đạt có thể quay lại biệt đội X6 bất kỳ lúc nào anh Tiến Đạt muốn. Cái quyền hạn thứ hai đó là anh Tiến Đạt có thể chỉ ra đội trưởng. Lần đầu tiên thì chơi cái này thì cảm thấy là khó thì cũng không khó, nhưng mà thời gian nó gấp rút cho nên là cái team trong đội nữa nó phải thống nhất thì sẽ giành được chiến thắng nhiều hơn, nhưng mà cuối cùng cũng vượt qua thì để coi coi, đúng không? Anh nghi lắm. Người ta xin rồi. Anh Trinh nhỏ mọn lắm, nếu mà bạn được làm đội trưởng mình sẽ trả thù tất cả những người nào mà từ trước giờ hại bạn. Không trả thù. Không trả thù. Đánh đập. Em chỉ muốn cái cảm giác được làm đội trưởng một lần thôi chứ em không có thù gì với chị. Rồi, là tập sau Tiến Đạt muốn Lan Trinh sẽ làm đội trưởng. cảm ơn anh. Như ý nguyện nè. Là ngày ăn hoành tráng đó vậy. Oh my god. Trời ơi, đây là hai ly sâm banh hữu hạn 80 năm mà mình mới uống được. Do nào hai? Yeah. Với một cái hai cái áo mưa dễ thương như vậy. Còn gì tuyệt vời nào? Ngon. Ngon. Vô một cái này đi. Mình say xỉn đêm nay. Yes. Yes. Không say không về. We are sexy girl. Hôm nay tôi đã tìm ra được một cô gái này rất là thân thiện với tôi. Thích lắm. Cảm ơn em, anh thích miếng bò của anh hơn.
Lên hả? Leo lên đi. Lên nữa đi anh, đứng lên nữa được không? Đây. Ba xí đem đứng lên cái. Rồi. Làm gì gồng hả má? Được rồi, sao đâu. Anh Đạt anh khoảng chừng 55 kg không? 62 kg. Ở đây anh cộng em cho. Qua.